Xin chào mọi người, hôm nay mình chia sẻ mọi người cách trồng rau muống lá tre, một giống rau muống cạn không cần nước với thời gian sinh trưởng ngắn, tầm 25 đến 30 ngày thì mình đã có rau muống để thu hoạch rồi. Với giống rau muống lá tre này thì vườn mình đã trồng rất là nhiều vụ rồi. Đây là giống rau muống ngon, dễ trồng, có cái sức sinh trưởng mạnh. Mình chỉ cần trồng một lần thôi sẽ thu hoạch được rất là nhiều lần. Lần sau muốn trồng lại thì mình chỉ cần lấy cái ngọn trồng thôi chứ không cần mua hạt giống nữa nha mọi người. Cây rau muống thì nó dễ trồng lắm nhưng nó hay bị vàng lá. Nếu như mọi người không biết cách thì mình chỉ thu hoạch 1-2 lần thôi thì nó đã bị vàng lá rồi. Thì trong video này mình chia sẻ mọi người cách bón phân sao cho cây rau muống nhanh lớn nè, cách thu hoạch và cách bón phân sau thu hoạch, đặc biệt là cách phòng vàng lá trên cây rau muống. Để cho hạt rau muống được nảy mầm nhanh và nảy mầm đồng loạt thì trước khi gieo hạt rau muống xuống đất mình nên ngâm hạt rau muống qua nước ấm. Nước mình dùng để ngâm hạt thì mình dùng nước hơi nóng một chút xíu, nước mình tắm mà cảm giác nó hơi nóng một chút xíu là được nha mọi người. Rồi mình sẽ ngâm hạt giống trong nước khoảng 10 tiếng, thường thì mình sẽ ngâm qua đêm. Sáng hôm sau thì mình sẽ chắc hết nước ra và tiến hành gieo hạt giống vào trong đất. Hạt giống rau muống mình mua ít mua lẻ nên không có bao bì, bạn nào muốn mua thì nói mình chia sẻ chỗ mua nha, mình thì không có bán hạt giống. Tiếp theo thì mình đi trộn đất để trồng cây rau muống. Phân để trộn đất hôm nay thì mình dùng phân trùng quế nguyên chất của hãng S-Farm. Phân trùng quế này thì mình vừa dùng để trộn đất vừa làm phân bón cho cây rau muống luôn nha. Và phân trùng quế này thì nhà sản xuất đã xử lý sạch mầm bệnh rồi, cho nên khi bón phân hay là dùng trộn đất thì mọi người dùng trực tiếp luôn, không cần phải xử lý gì nữa. Rồi để phòng vàng lá và một số nấm bệnh trong đất thì mình sẽ dùng nấm Trichoderma để rắc vào trong đất trước khi mình cho hạt rau muống vào. Nếu như đất trong vườn nhà mình trồng cây nó phát triển tốt, cây không bị bệnh gì hết, không bị vàng lá thì mọi người không cần xử lý qua nấm Trichoderma cũng được. Còn nếu như cây nhà mọi người trồng mà nó chậm lớn, nó còi cọc mà nó hay bị vàng lá thì trước khi gieo hạt vào mọi người nên xử lý đất qua nấm Trichoderma để nó diệt sạch cái mầm bệnh trong đất đi. Rồi mình trồng cây vào, cây nó không bị bệnh thì nó mới phát triển nhanh được nha mọi người. Cái chậu đất này thì vụ trước mình trồng dưa hấu, dưa thì nó nhiều bệnh lắm. Trước khi lấy đất trồng dưa để trồng những loại cây rau khác thì mình nên xử lý qua nấm Tricho hoặc là xử lý qua vôi. Với cái chậu có dung tích khoảng 70 lít này thì mình dùng khoảng 3 đến 4 nắm tay nấm Tricho. Khi mình rắc nấm Trichoderma vào trong đất là mình đang bổ sung thêm vi sinh vật vào trong đất. Số lượng vi sinh vật trong đất mà nó có nhiều hơn nấm bệnh trong đất thì vi sinh vật nó sẽ áp đảo và tấn công diệt một số nấm bệnh đang có trong đất. Nấm Tricho này mình rắc lỡ có dư một chút xíu cũng không sao nha mọi người. Với những nền đất nào mà dùng vôi bột nhiều, cái nền đất mình nó chai cứng không có tơi xốp thì mọi người thường xuyên dùng nấm Trichoderma để nó cải tạo cái nền đất của mình được màu mỡ và tơi xốp. Sau khi mình trộn đất với nấm đối kháng rồi thì mình sẽ cho phân trùng quế vào. Cái nền đất mình nó đã tơi xốp rồi nên mình chỉ cho thêm phân trùng quế thôi. Nếu như đất nhà bạn chai cứng không được xốp thì mọi người cho thêm mùng dừa nè, hoặc là cho chấu nha. Mùng dừa thì mọi người nhớ dùng cái loại đã qua xử lý giúp mình, để cho cái bộ rễ rau muống nó nhanh bắt phân và cho cây rau muống nó nhanh phát triển nhanh tốt đó. Thì khi cho phân trùng quế vào mọi người trộn ở lớp trên thôi, không cần cho phân trùng quế đi sâu xuống dưới đâu. Khi cho hạt rau muống vào tùy theo sở thích mọi người thì mọi người có thể cho hạt rau muống vào để trồng thành từng hàng hoặc là từng khóm nhỏ. Và nếu như mọi người muốn trồng rau muống thành từng hàng thì mọi người rẽ luống như mình. Còn nếu như mọi người muốn trồng rau muống thành từng khóm thì mọi người đục lỗ và bỏ hạt giống xuống thôi. Hạt giống thì mình rẽ ít thôi, đừng có gãy dày quá. Sau khi cho hạt giống vào xong thì mình sẽ lấp đất lại. Mình muốn cho cọng rau muống nó xanh mà nó mập thì mọi người gieo thưa thôi. Còn mình muốn cho cọng rau muống nó trắng mà nó ốm thì mọi người gieo dày nha. Mình gieo nhiều hạt, cái chậu rau muống mình nó nhiều cây đó thì nắng nó không vào được thì cọng rau muống mình nó trắng và nó non, nó ốm nha mọi người, nó cũng rất là ngon. Mình thì mình thích ăn cái cọng rau muống nó nhỏ nhỏ, nó ốm gì đó, mình hay gieo dày. Sau khi gieo hạt xong thì mình sẽ tưới nước vào thôi. Với cây rau muống này mình tưới ướt đẫm cũng được nha mọi người, cây rau muống thì nó ưa nước. Chậu trồng rau muống thì mọi người dùng chậu nào cũng được nhưng nhớ đục lỗ thoát nước nha mọi người, vì đây là giống rau muống cạn, nó không ưa đọng nước đâu. Để cho cái việc nảy mầm được thuận lợi thì sau khi gieo xong, nếu như bạn trồng cây ngoài nắng giống như mình thì mọi người lấy đại cái gì đó che lên, lấy cái chậu cũng được nha mọi người, mình dùng đỡ mấy cái tấm lót của chậu nè. Mình che tầm khoảng 2 ngày thôi, khi thấy cây rau muống nó nảy mầm rồi thì mình sẽ mở ra và không đậy gì nữa. Sau 2 ngày gieo thì hạt giống rau muống đã nảy mầm được như vậy. Trong khoảng thời gian cây con này thì mình chỉ tưới nước thôi, không bón phân gì hết nha. Cây rau muống thì nó phát triển rất là nhanh, ngày nào nắng nhiều quá thì mọi người tưới nước cho cây 2 lần, một lần buổi sáng và một lần buổi chiều lúc không có nắng. Còn cái chậu của mình nó to, cái độ ẩm nó giữ được lâu thì mỗi ngày mình chỉ tưới một lần vào buổi sáng sớm thôi.
Để phòng vàng lá cho cây rau muống thì mọi người nhớ đục lỗ thoát nước, đừng để nước đọng trong chậu rau muống. Đây là giống rau muống cạn, nó không ưa đọng nước đâu. Mọi người mà để đọng nước thì cây rau muống rất dễ bị vàng lá. Thiếu nắng, thiếu đạm hoặc là nấm bệnh trong đất cũng sẽ làm cho cây rau muống bị vàng lá. Rồi thỉnh thoảng mình cũng rắc nấm Trichoderma vào trong chậu rau muống để phòng bệnh trong đất cũng như là phòng bệnh vàng lá trên cây rau muống. Cây rau muống hôm nay cũng được khoảng 10 ngày tính từ ngày gieo hạt. Ở cái giai đoạn này nếu như cây rau muống của mình nó phát triển tốt thì mọi người không cần phải bón phân gì hết. Còn mọi người thấy cây rau muống nó chậm lớn mà nó hơi bị vàng lá thì mọi người bắt đầu bón phân. Hôm nay mình sử dụng phân cá do nhà mình tự ủ để bón cho cây. Phân cá này thì cái hàm lượng đạm rất là cao. Mình muốn cho cây nhanh lớn, mập mạp thì mình dùng phân cá này để bón. Rồi ngoài phân cá ra thì mọi người có thể thay thế bằng phân gà viên cũng được. Những loại phân nào có hàm lượng đạm cao thì bón được hết nha mọi người. Tiếp theo thì mình sẽ cho nước vô. Cứ 100ml phân cá thì mình sẽ cho vào đây là 20 lít nước. Cách làm phân cá này thì mình cũng đã có video chia sẻ rất là tỉ mỉ và chi tiết đó mọi người. Bạn nào chưa xem thì nói mình gửi video đó cho mọi người xem nha. Mọi người muốn cho cây rau muống nó nhanh lớn thì tầm 3 đến 5 ngày mình tưới phân cá cho cây một lần. Khi cây rau muống cao được khoảng tầm 7 đến 10 cm thì mình tiến hành bón phân trùng quế vào trong gốc cây. Ở cái giai đoạn cây lớn này mình bón mỗi phân cá thôi là chưa đủ, mình cần bón thêm phân trùng quế để cho cây rau muống mình nó đủ chất và nó phát triển nhanh. Và khi mình bón phân trùng quế vào trong gốc thì cái gốc cây rau muống nó được vững chắc, khi mà cây rau muống nó có cao thì nó cũng không bị đổ ngã. Rồi ngoài những lúc dùng phân trùng quế ra, mọi người có thể dùng phân bã đậu nè, phân bánh dầu, phân rác bếp hoặc là phân cá ủ khô. Những loại phân nào có hàm lượng đạm cao thì đều giúp cho cây rau muống nhanh lớn. Rồi sau khi bón phân trùng quế xong thì mình tưới nước thôi. Mình đang dùng nước máy tưới trực tiếp luôn nha mọi người. Khi cắt rau muống thì mình không có cắt sát gốc, mình chừa lại khoảng 5 cm. Rồi sau mỗi lần cắt xong thì mình bón cho cây một ít phân trùng quế. Không có trùng quế thì mình thay thế bằng rác bếp nè, phân bã đậu, phân bánh dầu đều được nha mọi người. Rồi khi cây rau muống nó ra nhánh mới thì mình bón thêm phân cá nè, cứ luân phiên phân trùng quế và phân cá như vậy là được rồi. Rồi thỉnh thoảng mình cũng rắc nấm Trico xuống đất và phun nấm Trico lên lá để phòng những bệnh thường gặp trên cây rau muống cũng như là phòng vàng lá. Và đây là những luống rau muống mà sau khi thu hoạch xong mình đã bón phân trùng quế được 1 lần và bón phân cá được 2 lần. Cứ mỗi lần cắt rau muống xong thì mọi người chủ động phòng bệnh nè, bón phân thêm thì cây rau muống của mình sẽ thu được rất là nhiều lần. Video tới mình chia sẻ mọi người cách trồng hẹ bằng hạt, cách bón phân, cách thu hoạch. Trồng 1 lần thì mình sẽ thu hoạch hoài luôn, không cần phải trồng nữa. Tầm 15 đến 20 ngày thì mình sẽ thu hoạch hẹ 1 lần. Thu hoạch khoảng vài lần thì cái chậu hẹ mình nó đã mọc kín chậu như vậy.
Rồi giờ video của mình tới đây cũng dài rồi, mình xin tạm dừng video tại đây. Mình hy vọng là mọi người sẽ thích video hôm nay cũng như là thích cách chia sẻ của mình. Mọi ý kiến đóng góp và thắc mắc thì mọi người hãy để hết dưới phần bình luận, mình sẽ dành thời gian sớm nhất để trả lời. Mình xin cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video mới đầy đủ và chi tiết hơn.